Tháng 6 vừa qua thì có một nền tảng phi tập trung, mà buồn cười ở chỗ là nó thậm chí còn không nằm trên mạng chính của Ethereum đâu nhé. Đã là một việc mà tôi nghĩ là ít ai trong chúng ta có thể ngờ tới. Ồ, anh đang nhắc đến vụ khối lượng giao dịch đúng không? Chính xác. Nó bất ngờ vượt mặt toàn bộ các gã khổng lồ lâu đời để vươn lên vị trí dẫn đầu về khối lượng giao dịch giao ngay, hay còn gọi là giao dịch spot đấy, đối với cặp Bitcoin on-chain. Tăng một mạch từ 18% hồi tháng 1 lên tới hơn 40%. Chị nói đúng, hơn 40%. Nền tảng đang hút trọn dòng tiền đó, không ai khác, chính là Aerodrome Finance trên mạng lưới Base. Chào mừng mọi người đến với buổi phân tích sâu của chúng tôi. Hôm nay, chúng ta sẽ dọi đèn vào cơ chế thực sự đằng sau sự trỗi dậy đáng kinh ngạc này. Và anh biết đấy, trong khi bức tranh vĩ mô của thị trường tiền mã hóa hiện tại vẫn đang giằng co, kiểu như đầy những tín hiệu nhiễu và sự hoang mang, thì các nguồn tài liệu của chúng ta hôm nay lại kể một câu chuyện hoàn toàn khác. Chúng ta có những nguồn nào nhỉ? Chúng ta đã tổng hợp các báo cáo từ John Rigley, CoinMarketCap, Crypto Briefing và cả những thông báo nội bộ từ chính giao thức. Tất cả đều đang phác họa một chuỗi dữ liệu cực kỳ bullish, tức là xu hướng tăng trưởng vô cùng mạnh mẽ cho token Arrow. Nhiệm vụ của buổi mổ xẻ dữ liệu hôm nay là giải mã xem liệu đây chỉ là một đợt sóng đầu cơ ngắn hạn hay thực sự là một sự thay đổi mang tính nền tảng về cách dòng tiền DeFi được định tuyến. Đúng vậy, chúng ta phải nhìn sâu vào bản chất của vấn đề. Được rồi, hãy cùng mổ xẻ vấn đề này. Hãy đi thẳng vào biểu hiện trực tiếp nhất trên thị trường mà ai cũng quan tâm, đó là hành động giá và tính khan hiếm của token. Cái đập vào mắt các nhà đầu tư đầu tiên luôn là giá. Chuẩn luôn. Hiện tại, dữ liệu chỉ ra Euro đang giao dịch quanh mức 0.51 đến 0.52 đô la. Và các nhà phân tích kỹ thuật trên Tron Weekly đang dồn sự chú ý vào cột mốc kháng cự 0.65 đô la. Điều thú vị là bất chấp những ngày thị trường chung đỏ lửa, kiểu như Bitcoin và altcoin rốt giá thê thảm, Arrow vẫn ghi nhận những cú bật nảy rất sắc nét. Đúng, tôi nhớ có một đợt, chỉ một thông báo mua lại token thôi mà lập tức đẩy giá tăng vọt gần 6%. Chính xác là 5,67%. Con số đó đến từ việc Quỹ hàng hóa công cộng của Aerodrome, gọi tắt là PGF, vừa ra quyết định khóa thêm 87.000 token. 90.000 token, một con số không nhỏ chút nào. Nối tiếp một đợt mua trước đó lên tới 216.000 ARR. Và nếu tính tổng cộng từ trước đến nay, mạng lưới này đã mua lại và khóa chặt gần 200 triệu token. 200 triệu token bị rút khỏi lưu thông. Nếu dùng một phép so sánh thì nó giống hệt như cách các tập đoàn khổng lồ ngoài đời thức Mua lại cổ phiếu quỹ để giảm nguồn tung trên thị trường chứng khoán, đúng không? Đúng thế, họ dùng lợi nhuận mua lại cổ phiếu của chính mình để tăng giá trị cho cổ đông. Nhưng ở đây, điểm hay là nó được lập trình hoàn toàn tự động bằng các hợp đồng thông minh. Việc thu hẹp nguồn cung này không chỉ tạo ra sức ép mua trên thị trường mở đâu. Nó phản ánh một thứ quan trọng hơn nhiều, đó là sức khỏe tài chính của nền tảng. Khi một giao thức có đủ lợi nhuận thực tế để liên tục gom lại token của mình, nó đang gửi đi một thông điệp vô cùng mạnh mẽ. Thông điệp rằng dòng tiền của họ đang dương và họ thực sự tin vào dự án. Nhưng mà này, trong thế giới DeFi, cái trò đốt coin hay mua lại để tạo sự khan hiếm giả tạo nó diễn ra nhan nhạn. Nhiều dự án làm vậy lắm. Đúng. Rất nhiều dự án chỉ mua lại để làm đẹp số liệu tạm thời. Vậy điều làm tôi thực sự chú ý ở đây, và tôi nghĩ nó cũng là điểm phân biệt Aerodrome với phần còn lại, chính là cơ chế đằng sau việc khóa token đó. Cái mô hình mà họ gọi là VARO. Chữ V tức là Vote Escrow. Nó không đơn thuần là kiểu mua xong vứt vào một cái ví lạnh để vĩnh viễn không ai chạm tới. Hoàn toàn không phải vậy. Điểm cốt lõi, hay có thể nói là trái tim của mô hình VARO, chính là quyền lực chính trị trên chuỗi. Anh cứ hình dung thế này nhé. Trong các sàn phi tập trung thế hệ cũ, giao thức phải liên tục in thêm token mới để trả thưởng cho những người cung cấp thanh khoản. Kiểu như phải hối lộ người dùng để họ mang tiền đến ấy. Đi thuê thanh khoản với giá cắt cổ. Chuẩn. Và hệ quả thì ai cũng thấy, lạm phát phi mã, nhà đầu tư thì cứ lấy được token là mang ra xả lên đầu nhau. Khái niệm farm và xả huyền thoại. Vậy VARO giải bài toán này thế nào? Nó lật ngược thế cờ. Khi anh khóa token Arrow lại, anh không chỉ giữ token mà anh nhận lại quyền biểu quyết. Quyền biểu quyết này vô cùng quyền lực. Nó trực tiếp quyết định việc lượng token mới phát thải sẽ được đổ vào hồ bơi thanh khoản nào. À, hiểu rồi. Nghĩa là giả sử tôi đang xây dựng một dự án tiền mã hóa mới toanh trên mạng Base và tôi rất cần hồ bơi giao dịch cho token của tôi có thanh khoản thực sâu để người ta giao dịch không bị trượt giá. Tôi không thể chỉ đứng nhìn và hy vọng mọi người ném tiền vào. Đúng vậy. Anh không thể há miệng chờ sung được. Anh buộc phải lên thị trường, mua token Arrow, khóa nó lại để lấy quyền biểu quyết. Xong rồi tôi dùng chính chiếc quyền biểu quyết đó để tự điều hướng phần thưởng của Aerodrome về cái hồ bơi của dự án mình. Khá là thông minh phải không? Quá trình đó vô tình tạo ra một cỗ máy tự củng cố.
một dạng bánh đà kinh tế siêu việt. Các dự án sẽ phải lao vào một cuộc chiến cạnh tranh nhau mua và khóa ARO để thu hút thanh khoản. Và khi thanh khoản đổ về, khối lượng giao dịch tăng lên, sinh ra phí giao dịch. Phí giao dịch này lại được trả ngược về cho chính những người đã khóa token ngay từ đầu. Đồng thời, một phần lợi nhuận được dùng để tiếp tục mua lại ARO trên thị trường như chúng ta vừa nói lúc nãy. Quá khủng khiếp. Nó biến ARO từ một cái token phần thưởng lạm phát vô giá trị thành một loại tài sản sinh lời có khả năng điều khiển dòng chảy vốn của toàn bộ hệ sinh thái. Đó chính là lý do vì sao dữ liệu on-chain của họ lại bullish đến vậy. Hiểu được cái bánh đà này thực sự giúp chúng ta mở khóa được mảnh ghép thứ hai. Và theo tôi, đây có lẽ là mảnh ghép ấn tượng nhất trong toàn bộ các báo cáo hôm nay. Đó là cỗ máy tạo doanh thu của họ. Anh đang nhắc đến báo cáo của CoinMarketCap đúng không? Chính nó. Báo cáo này chỉ ra rằng Aerodrome đã tạo ra hơn 520 triệu đô la doanh thu phí tích lũy, hơn nửa tỷ đô la. Một con số mà bất kỳ dự án công nghệ truyền thống nào cũng phải thèm khát. Chỉ tính riêng trong tháng vừa qua thôi, con số này đã vượt ngưỡng 9 triệu đô la rồi. Và chị biết không, hiện tại họ đang thâu tóm khoảng 61% tổng khối lượng giao dịch hàng ngày trên toàn bộ mạng lưới Base. 61%. Gần như là sự thống trị tuyệt đối. Và trở lại với cái điểm điên rồ nhất mà tôi nhắc đến ngay đầu chương trình, thị phần giao dịch cặp Bitcoin và đô la on-chain của họ đã vượt mốc 40% trong tháng 6, đánh bại hoàn toàn các ông lớn lâu năm. Tôi thực sự tò mò, yếu tố cốt lõi nào đã hút dòng tiền khổng lồ về đây? Câu trả lời nằm ở mức lợi suất hay APR. Theo các dữ liệu ghi nhận được, với những hộp ôi tài sản an toàn, tức là nhóm blue chip như cặp USDC và WETH, chúng đang mang lại lợi suất dao động quanh mức 257%. Khoan đã, 257%. Lợi suất 3 con số cho một cặp gồm stablecoin và Ethereum ở một nền tảng có quy mô hàng tỷ đô như thế này á? Đúng vậy, lợi suất thực tế cực kỳ cao. Với mức lãi suất này thì tôi có thể thấy rõ dòng tiền của các nhà đầu tư cá nhân sẽ đổ xô vào bằng mọi giá. Nhưng mà để chiếm tới 60% toàn mạng lưới Base và hất cẳng các tên tuổi sừng sò trên mảng giao dịch Bitcoin, sức của nhà đầu tư lẻ là không đủ. Chắc chắn phải có sự nhúng tay của dòng tiền tổ chức đúng không? Anh nhận định rất sắc bén. Dữ liệu on-chain và cấu trúc lợi suất, đó đúng là thỏi nam châm hút các tổ chức tài chính. Nhưng động lực sâu xa hơn, thứ thực sự tạo ra cú hích, nằm ở vị thế chiến lược độc tôn của Aerodrome trên Base. Chúng ta phải nhớ một điều cực kỳ quan trọng, đó là Base được phát triển và hậu thuẫn trực tiếp bởi ai? Coinbase, gã khổng lồ của thị trường crypto Mỹ. Đúng thế. Và khi Coinbase xây dựng các chiến lược dài hạn cho hệ sinh thái của họ, từ việc tích hợp tài sản thế giới thực, hay còn gọi là AWA, cho đến những kế hoạch viễn tưởng hơn như cung cấp thanh khoản cho các đại lý trí tuệ nhân tạo hoạt động. Họ sẽ cần một đường ống dẫn vốn khổng lồ. Chính xác. Họ cần một trung tâm thanh khoản đủ sâu, đủ an toàn và cực kỳ hiệu quả để xử lý hàng tỷ đô la giao dịch. Và họ đã chọn mặt gửi vàng, định vị Aerodrome làm lớp thanh khoản trung tâm đó. Việc Coinbase, dù là trực tiếp hay gián tiếp, điều hướng cơ sở người dùng và hạ tầng khổng lồ của họ qua mạng lưới này đã làm thay đổi hoàn toàn cuộc chơi. Nó biến Aerodrome từ một sàn giao dịch phi tập trung thông thường thành một tầng cơ sở hạ tầng thiết yếu cho toàn bộ mạng lưới. Nếu chúng ta đặt doanh thu hơn 500 triệu đô này lên bảng cân với những thế lực như Uniswap chẳng hạn, điểm khác biệt lớn nhất là Aerodrome đang nắm giữ lợi thế tuyệt đối của người chủ nhà. Chủ nhà trên một mạng lưới Layer 2 có tốc độ tăng trưởng người dùng bùng nổ nhất hiện nay. Đó là một lợi thế không thể sao chép. Với hơn 520 triệu đô la doanh thu và cái bóng khổng lồ của Coinbase chống lưng, nhiều thính giả có thể nghĩ rằng đội ngũ Aerodrome Labs đằng sau dự án giờ chỉ việc ngồi rung đùi hái quả ngọt. Nhưng không. Họ không hề ngủ quên trên chiến thắng. Đúng. Động thái tiếp theo của họ trong ngay tháng 7 năm 2026 này thực sự là một nước đi dọn bàn cờ. Đây mới là lúc câu chuyện trở nên vô cùng hấp dẫn. Họ chuẩn bị tung ra một đợt nâng cấp khổng lồ, một siêu xúc tác mang tên Aero. Sự kiện hợp nhất Aero. Đây là thông tin tốn nhiều giấy mực nhất của Crypto Briefing tuần qua. Về cơ bản, họ đang hợp nhất Aerodrome đang chạy trên Base và người anh em của nó là Velodrome trên mạng lưới Optimism để tạo thành một siêu sản DEX đa chuỗi duy nhất. Không những thế, họ còn mở rộng hoạt động sang thẳng mạng chính Ethereum và cả blockchain Arc của Circle nữa. Việc hợp nhất này mang theo một tỷ lệ chia sẻ nguồn cung token cực kỳ có lợi cho người nắm giữ Aero hiện tại. Nó đang tạo ra một cơn sốt gom hàng thực sự. Tỷ lệ cụ thể là bao nhiêu? 94% nguồn cung của nền tảng mới sẽ dành cho token Aero, trong khi VLO chỉ chiếm vỏn vẹn 5,5%. Một sự chênh lệch áp đảo. Nhưng tôi đọc trong báo cáo có một chi tiết kỹ thuật đang khiến các nhà cung cấp thanh khoản hay các LP chạy đua với thời gian. Báo cáo ghi rõ là các LP phải lập tức di chuyển tài sản sang các hồ bơi chống MEV mới trước tháng 7
Nếu không, họ sẽ vĩnh viễn mất phần thưởng phát thải. Đúng là có một áp lực đếm ngược. Sự khẩn cấp này là một bước ép buộc, nhưng rất cần thiết để đội ngũ phát triển đại tu kiến trúc lõi của hệ thống trước khi bước ra sân chơi lớn đa chuỗi. MEV hay Maximal Extractable Value, từ lâu nó đã là một loại thuế vô hình khổng lồ trong DeFi. Dừng ở đây một chút để làm rõ khái niệm này cho mọi người. Tôi biết rất nhiều người dùng đọc báo cáo thấy bảo các hồ bơi này chống MEV và mang lại doanh thu gấp đôi cho người cung cấp thanh khoản. Nhưng làm cách nào một cái hợp đồng thông minh lại cản được các bot thao túng giao dịch? Kiểu, nhiều người chắc cũng từng là nạn nhân của cuộc tấn công kẹp thịt hay sandwich attack rồi. Ôi, cái cảm giác bị kẹp thịt đó thực sự khó chịu. Rất cay cú. Kiểu mình muốn mua một lượng lớn token, giao dịch của mình phải nằm chờ cho một căn phòng công khai gọi là mempool. Và các bot săn MEV thì luôn rình rập ở đó. Chúng nhìn thấy lệnh của anh. Thế là chúng trả phí gas cao hơn để ưu tiên chạy lệnh mua trước tôi, đẩy giá token lên cao chót vót. Tôi đành phải mua ở mức giá đắt đỏ, rồi con bot lập tức xả ngược hàng lại để ăn phần chênh lệch. Thế thì cái hồ bơi mới của Aerodrome giải quyết lỗ hổng này như nào? Cách tiếp cận truyền thống của các dự án trước đây là cố gắng xây dựng các con bot phòng thủ để đánh lại bot tấn công. Khá là vô vọng. Nhưng Aerodrome thay đổi tận gốc rễ ở kiến trúc định tuyến. Ý chị là họ giấu các giao dịch đi. Đúng một phần. Trong các hồ bơi chống MEV này, giao dịch của anh không còn bị phơi bày hớ hênh trong mempool công cộng cho bất kỳ ai dòm ngó nữa. Ồ. Thay vì để các thợ săn MOV tự do sắp xếp lại thứ tự giao dịch để trục lợi, giao thức sẽ gom các giao dịch lại, rồi xử lý chúng thông qua một cơ chế đấu giá nội bộ, hoặc có thể hiểu là định tuyến riêng tư. Hiểu rồi. Nghĩa là giá trị chênh lệch trước đây bị lũ bot bên ngoài cướp mất, thì nay được giữ lại trọn vẹn bên trong giao thức. Chính xác. Lượng giá trị khổng lồ được giữ lại này sau đó được tái phân bổ trực tiếp cho chính những nhà cung cấp thanh khoản. Đó là lý do giải thích tại sao dữ liệu tháng 6 lại chỉ ra rằng doanh thu trên mỗi đô la của các LP trong hồ bơi mới này tăng gấp đôi so với các pool thông thường. Tăng gấp đôi doanh thu chỉ bằng việc bịt lại một lỗ rò rỉ hạ tầng. Đó quả là một bản cập nhật quá hời. Nhưng ở góc độ phân tích, tôi phải đưa ra một góc nhìn phản biện về chiến lược hợp nhất Aero này. Nghe thì có vẻ hoàn hảo đấy, nhưng nếu như từ góc độ rủi ro hệ thống thì sao? Rủi ro về mặt tập trung hóa chăng? Optimism rồi lại nhảy sang cả mạng chính Ethereum và một thực thể duy nhất. Liệu chúng ta có đang vô tình tạo ra một điểm nghẽn rủi ro khổng lồ không? Tiếng Anh hay gọi là single point of failure ấy. Thường thì sự phân tán trong DeFi được sinh ra để bảo vệ hệ thống cơ mà. Việc gom tất cả trứng vào một rổ như thế này, liệu có xứng đáng với những rủi ro về mặt kỹ thuật không? Tôi hiểu ý anh. Đương nhiên, việc mở rộng bề mặt tấn công của hợp đồng thông minh luôn là một mối lo ngại thực tế. Các hacker luôn trực chờ. Tuy nhiên, nếu chúng ta xét trên bình diện cạnh tranh thanh khoản, thì sự phân mảnh lại chính là điểm yếu chí tử của các mạng lưới Layer 2 hiện tại. Chỉ có thể ví dụ cụ thể hơn không? Hãy lấy Uniswap làm ví dụ. Sức mạnh vô đối của họ nằm ở độ sâu thanh khoản tuyệt đối trên một điểm duy nhất. Một nhà giao dịch tổ chức với số vốn hàng chục triệu đô la sẽ luôn luôn chọn nơi có mức trượt giá thấp nhất. Đúng, tiền lớn thì không thể giao dịch ở những hồ bơi nông cạn được. Việc phân mảnh thanh khoản kiểu như một ít ở Base, một ít ở Optimism, khiến cho cả Aerodrome và Velodrome tự giới hạn quy mô của chính mình. Sự hợp nhất thành Aero nhằm mục đích xóa bỏ ranh giới nhân tạo này, biến chúng thành một hố đen thanh khoản thống nhất. Gom tất cả sức mạnh làm một. Dù có rủi ro khi thay đổi cấu trúc, nhưng phần thưởng là Aero giờ đây có một khối lượng vốn đủ sâu, đủ hỏa lực để cạnh tranh sòng phẳng và giành lấy thị phần cốt lõi của các gã khổng lồ đa chuỗi khác. Phân tích rất hay. Việc hợp nhất nền tảng rõ ràng là một bước tiến về quy mô không gian, nhưng sự thay đổi thực sự mang tính cách mạng, theo tôi, lại nằm ở chiều thời gian. Và điều này đưa chúng ta đến với động cơ cốt lõi đang được đại tu của nền tảng, cơ chế phân bổ dự đoán hay Predictive Allocation. Đây mới thực sự là bước nhảy vọt về công nghệ. Các tài liệu của chúng ta nhấn mạnh rằng Aerodrome đang mạnh tay loại bỏ hoàn toàn hệ thống bỏ phiếu hàng tuần truyền thống. Cái là chúng ta gọi là Weekly Gauge Voting ấy. Hệ thống đó đã lỗi thời rồi. Điểm yếu chí mạng của nó là luôn đi sau thị trường một nhịp, thậm chí là nhiều nhịp. Chuẩn luôn. Hãy tưởng tượng, bạn dùng token khóa để bỏ phiếu phân bổ thanh khoản cho một hồ bơi vào tuần này. Nhưng tận tuần sau, phần thưởng mới được bơm vào. Trong một thị trường mà biến động xảy ra tính bằng phút, việc chờ đến tuần sau có nghĩa là thanh khoản được đưa đến cái nơi mà nhu cầu đã trôi qua từ 8 đời nào rồi. Sự chậm trễ đó tạo ra một sự kém hiệu quả về vốn vô cùng lớn. Hàng triệu đô la phần thưởng bị lãng phí cho các hồ bơi không hề có khối lượng giao dịch thực tế ở thời điểm hiện tại. Thế cơ chế phân bổ dự đoán mới giải quyết cái điểm mù này như thế nào? Cơ chế này giải quyết triệt để bằng cách tích hợp trực tiếp một thị trường dự đoán, kiểu prediction market, vào thẳng lõi của quá trình định tuyến thanh khoản. Thay vì bỏ phiếu dựa trên các dữ liệu tĩnh của quá khứ, toàn bộ hệ thống sẽ hướng thanh khoản theo thời gian thực dựa trên các dự đoán về nhu cầu trong tương lai.
nghĩa là thanh khoản sẽ đón đầu dòng tiền. Đúng vậy, đội ngũ phát triển kỳ vọng điều này sẽ đẩy hiệu suất phân bổ phần thưởng lên tới 80%. Không có gì ngạc nhiên khi chỉ một rò rỉ nhỏ về thông tin này đã kích hoạt đà tăng giá 22% cho token ARO hồi giữa tháng 6. Ý tưởng dự đoán tương lai để đón đầu dòng tiền nghe thì cực kỳ hấp dẫn. Nó vẽ ra một viễn cảnh hoàn hảo. Nhưng thực tế thì tương lai vốn dĩ là bất định. Tôi tò mò về cơ chế trò chơi ở đấy. Nếu cái thị trường dự đoán này nó dự đoán sai thì sao? Một câu hỏi rất thực tế. Việc liên tục chạy theo những dự báo mù mờ về khối lượng giao dịch tương lai liệu có rủi ro làm đốt sạch vốn nhanh hơn, lãng phí nhiều tiền thưởng hơn là cứ dùng một hệ thống chậm chạp nhưng dựa vào dữ liệu quá khứ chắc chắn không? Lời giải cho bài toán bất định này nằm ở thiết kế thưởng phạt tài chính cực kỳ khắt khe của hợp đồng thông minh. Anh biết đấy, một thị trường dự đoán hiệu quả không dựa vào việc một ai đó có quả cầu pha lê để nhìn thấu tương lai. Nó dựa trên việc người tham gia phải đặt cược rủi ro bằng chính túi tiền của họ. Tức là không có chuyện dự đoán xuống. Hoàn toàn không. Giả sử có một sự kiện kinh tế vĩ mô công bố vào thứ Năm và anh dự đoán cặp USDT và WETH sẽ có khối lượng giao dịch bùng nổ. Anh không chỉ đơn thuần cầm phiếu đi bầu cử, anh phải khóa chặt nguồn vốn thế chấp của mình vào dự đoán đó. Và nếu tôi đoán sai? Nếu dữ liệu thợ dân tộc chứng minh khối lượng giao dịch không hề xảy ra như dự đoán, khoản vốn thế chấp của anh sẽ bị hợp đồng thông minh tự động trừ đi hoặc tịch thu hoàn toàn. Chà, một sự trừng phạt tàn khốc. Nhưng ngược lại, nếu dự đoán của anh chuẩn xác, anh sẽ ẵm trọn phần thưởng phát hải của nền tảng, hoàn toàn tương xứng với mức độ rủi ro mà anh đã dám chấp nhận. Nó biến việc phân bổ thanh khoản thành một đấu trường tài chính thực thụ. Những dự đoán cảm tính kiểu hên xui hay kém cỏi sẽ ngay lập tức bị thị trường thanh lọc và tước đoạt nguồn vốn. Chính xác, việc đưa rủi ro tài chính trực tiếp vào mọi quyết định dự đoán theo thời gian thực sẽ thay đổi hoàn toàn chân dung của những người tham gia điều phối mạng lưới. Những cử tri con người chậm chạp, luôn bị chi phối bởi cảm xúc hay thông tin trễ nhịp sẽ sớm nhường chỗ cho một kỷ nguyên mới. Một kỷ nguyên của máy móc. Một kỷ nguyên mà các quỹ giao dịch lượng tử, các thuật toán chênh lệch giá và các bot tần suất cao sẽ tham gia phân tích hàng triệu điểm dữ liệu vĩ mô và on-chain để đưa ra dự đoán trong tích tắc. Khi hàng ngàn thuật toán tối tân lao vào cạnh tranh khốc liệt để giành phần thưởng, hệ quả tất yếu là một hệ thống thanh khoản trơn tru, đi sát với thực tế thị trường hơn bất kỳ cơ chế thủ công nào mà con người có thể làm được. Quá sức tưởng tượng. Vậy nếu chúng ta tổng hợp lại toàn bộ các báo cáo và thông số trong buổi phân tích hôm nay, chúng ta thực sự đang chứng kiến sự hội tụ của 3 trụ cột tăng trưởng cực kỳ vững chắc cho nền tảng Aerodrome này. 3 mảnh ghép tạo nên bức tranh hoàn chỉnh. Trụ cột thứ nhất là nền kinh tế vĩ mô của chính token ARO, một nguồn cung lưu hành liên tục bị bóp nghẹt bởi chiến lược mua lại tự động và cái bánh đà khóa token VARO biến nó thành một tài sản vừa khan hiếm, vừa có khả năng sinh lời thực tế. Với ngôi vương giao dịch Bitcoin on-chain, những điều này biến họ thành lớp hạ tầng không thể thiếu của hệ sinh thái khổng lồ Coinbase. Và trụ cột thứ ba, có lẽ là rực rỡ nhất, chính là siêu xúc tác tháng 7 với sự ra đời của nền tảng Aero đa chuỗi. Việc hợp nhất thanh khoản đang bị phân mảnh của các mạng lưới Layer 2 kết hợp cùng các hồ bơi chống rò rỉ MEV và cái động cơ phân bổ dự đoán thời gian thực, tất cả đang vũ trang cho dự án này đủ hỏa lực để thực sự thay đổi là cán cân quyền lực trong toàn ngành DeFi. Một chuỗi sự kiện được sắp xếp hoàn hảo. Chắc chắn rồi. Và tất cả những thay đổi mang tính cấu trúc này đưa tôi đến một suy nghĩ sâu xa hơn. Xuyên suốt buổi mổ xẻ dữ liệu hôm nay, chúng ta đã nhắc đến việc cơ chế thời gian thực đang dần loại bỏ các cử tri con người. Chúng ta cũng nhắc đến chiến lược của Coinbase muốn biến Aerodrome thành bệ thống thanh khoản cho các đại lý trí tuệ nhân tạo. Đúng vậy, xu hướng AI đang len lỏi vào cốt lõi của DeFi. Vậy thính giả hãy thử ghép hai chi tiết này lại và cùng tưởng tượng một viễn cảnh trong khoảng 6 đến 12 tháng tới. Chúng ta từ trước đến nay vẫn quen với việc DeFi được vận hành bởi các nhà đầu tư con người, những người ngồi nhấp chuột trên trình duyệt, đọc tin tức, suy nghĩ rồi di chuyển thanh khoản dựa trên những phân tích cá nhân. Một quá trình đầy cảm tính. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi cái quyền lực đó bốc hơi hoàn toàn? Điều gì sẽ xảy ra khi toàn bộ dòng chảy hàng tỷ đô la trên nền tảng mới này được kiểm soát 100% bởi các AI agents, tức là những thực thể tự động phân tích độ trễ mempool, quét tin tức vĩ mô toàn cầu và xử lý dữ liệu on-chain chỉ trong vài miligiây để liên tục đặt cược vào thị trường phân bổ dự đoán. Một viễn cảnh mà tốc độ của con người trở nên vô nghĩa. Chính xác. Liệu việc Aerodrome vươn lên vị trí dẫn đầu có phải không chỉ đơn thuần là câu chuyện về một sàn giao dịch thành công nữa, mà là chúng ta đang trực tiếp chứng kiến cái khoảnh khắc lịch sử DeFi chuyển giao quyền định tuyến tiền tệ toàn cầu từ tái con người sang trí tuệ nhân tạo? Một câu hỏi thực sự đáng để suy ngẫm. Chắc chắn rồi. Đó là một câu hỏi mở đủ lớn để mỗi thính giả tự chiêm nghiệm khi chúng ta đang bước vào một kỷ nguyên mà tốc độ xử lý của máy móc định hình lại mọi quy luật tài chính. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chúng tôi
trong buổi phân tích cực kỳ sâu sắc này. Hẹn gặp lại trong những cuộc giải mã dữ liệu tiếp theo.